Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 14. Buổi này thì giống như bữa trước mình có chia sẻ là buổi này là bắt đầu mình sẽ hướng dẫn các bạn làm về vật liệu chi tiết. Buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm về vật liệu tường. Tường sơn nước sẽ là như thế nào? Để mà làm vật liệu tường sơn nước thì bạn phải chuẩn bị cho mình một bộ map. Một bộ map mà có cái độ bông map normal của bề mặt thì map này bạn tải ở trên mạng, trang web nào cũng được. Thì bộ map mình dùng là cái bộ này, thì mình sẽ lọc ra hai cái map chính này thôi. Còn đây là mấy cái map bẩn thì mình sẽ sử dụng sau. Thì cái map diffuse, cái map albedo của nó là dạng như thế này, màu nó hơi sáng một xíu, rồi nó có những cái vệt chấm ở trên tường. Hai là cái map normal mình sử dụng để làm bump cái bề mặt của nó, nổi cái bề mặt của nó lên đó. Thì mình sử dụng cái map này, nó là cùng cái bộ map với cái map albedo này luôn. Cần hai cái map này. Rồi bây giờ mình đi vào hướng dẫn thiết lập. Đây là cái kiểu thiết lập số 1 mà mình hay thiết lập cơ bản đầu tiên. Nhưng mà cái kiểu này là thường mình cũng ít sử dụng, nhưng mà nó là thiết lập cơ bản để tạo nền tảng sử dụng cho những cái dạng tường thiết lập nhanh sau này. Thì sau khi bạn load cái map albedo vào thì bạn nhớ là phải UV cái bề mặt, phải UV cái map nha, để cho cái kích thước của nó đúng, hiển thị đúng. To quá thì giảm lại, mà nhỏ quá thì bạn zoom nó lên. Tất cả ở dưới đây là chưa có setting thiết lập gì, mình chỉ mới load cái map albedo vào thôi. Sau khi load cái map albedo vào hai cái này bạn chưa có đụng tới. Bây giờ bạn load cái map normal vào này. Khi mà load vào thì mặc định của nó là 100%. Thì bạn kiểm tra thử là cái độ nổi của bề mặt nó như thế nào. Đó, mình thấy cũng ok rồi. Đó, mình thấy nó nổi ok đó, 100% là được rồi. Đừng có nổi nhiều quá. Tường mà nổi bình thường trong nhà mà có sơn nước mà bã bột mà đâu tới mức mà nó, chẳng qua là mình làm cho nó nổi lên để cho nhìn công trình nó thực tế hơn xíu, chứ tường bây giờ làm nó cũng mịn lắm. Thì bạn cần hai cái map này. Sau khi bạn load cái map này vào thì bạn kiểm tra, nếu mà không cần tăng giảm cái thông số này thì thôi. Tăng thì nó nổi nhiều hơn, còn nếu giảm thì nó nổi ít lại. Thì tùy vào mỗi cái map mà bạn tăng hay là bạn giảm. Như này mình load vào mình thấy 100% nó ok rồi thì thôi. Cái thứ ba đó là cái độ phản xạ ở cái mục này, reflection. Thì đầu tiên thì mình không có hướng dẫn sử dụng cái map phản xạ, map bẩn, mà mình sử dụng thông số trước cho các bạn dễ hình dung. Ở trong tường sơn nước thì mình thường là mình kéo cái thông số này về tầm khoảng cỡ 55, 60 hoặc là 65. Thì ở đây mình kéo về 60 đi, cho nó có cái độ bóng một xíu, phản xạ một xíu. Tường sơn nước bây giờ nó cũng phản xạ, cũng có một chút độ bóng lăn keo chứ cũng ít khi nào để nó trơ lắm. Bạn muốn trơ cũng được, tùy vào công trình bạn muốn thể hiện. Nếu bóng quá thì bạn kéo nó tăng nó lên 65 hoặc là 70 cũng được. Còn nếu mà tùy vào ánh sáng nữa, có ánh sáng thì bạn mới thấy được nó phản xạ nhiều. Còn không có ánh sáng thì thực ra 60 bạn ở trong không gian nội thất kín một xíu bạn không thấy nó phản xạ nhiều lắm đâu. Cho nên cái này là thông số dạng như giống như là tùy vào công trình cho các bạn, nhưng mà nó nằm ở ví dụ 50, 60, 55 mà hơn 60 một xíu, tùy vào các bạn. Còn cái metallic này thì bạn kéo về không, cái này kim loại mới dùng. Còn cái specular này đối với tường thì mình để 50%. Mình cũng ít tăng ít giảm lắm, để cho nó 50% mà định là được. Còn cái transparency này thì cái này là mình bỏ qua, tại vì tường nó đâu có
trong suốt đâu, chỉ có 3 cái mục này thôi. Rồi sau khi load xong rồi á, thì bạn export ra. Ở đây thì mình export rồi, để sau này còn sử dụng cho những cái kiểu thiết lập tường sau nữa, cho nó nhanh, nó đơn giản hơn. Đây là dạng thiết lập cơ bản của tường mà nó có cái map albedo và cái map bump nội hay là normal của bề mặt. Cái này là hầu như là đơn giản nhất và ai cũng dễ thiết lập nhất, cực kỳ đơn giản. Chủ yếu là bạn kiếm cho mình được cái map tường mà bạn sử dụng thường xuyên thôi. Thì sau này tường thì bạn cứ import nó vào bạn dùng thôi. Rồi bây giờ này thì nếu như mà cái tường này á mà nó sáng quá, nó tối quá, bạn muốn cho nó sáng lên thì sao? Ví dụ như cái map bản thân của nó mà tối quá, bạn muốn cho nó tăng nó sáng lên thì bạn giảm cái này này. Một là bạn giảm 90, mà bạn thấy nó vẫn sáng quá thì nó tối quá, bạn giảm 80. Ví dụ đây mình giảm 80 đi. Thì khi bạn giảm cái thông số này á, thì điều gì nó xảy ra? Khi bạn giảm cái thông số này á, image fader này thì cái map texture này á, nó sẽ mờ đi. Có nghĩa là cái vân của nó sẽ mờ đi nha. Nó không còn rõ nét như ban đầu nữa. Bạn càng kéo á, thì nó sẽ càng mờ. Và nó pha theo cái màu của color này. Nó pha nó lại cái màu tin color này, nó pha theo cái màu của này. Nó phủ lên cái này, thành ra là cái màu của cái màu hiển thị á, có nghĩa là những cái vết của cái texture nó sẽ mờ đi. Cho nên đừng có làm dùng cái này. Đừng có làm dùng cái này. Bạn giảm á, thì bạn giảm 90 hay là 80 thôi, để cái màu của bạn nó sáng sủa hơn thôi. Nhiều lúc ở cái môi trường thiếu sáng á, nó không có đủ á, ánh sáng lọt vào á, thì mình giảm cái này xuống xíu, kéo cái này xuống xíu, để cho cái màu hiển thị này của cái map hiển thị này nó sáng sủa hơn. Đây là cái thứ nhất, nếu như mà làm cho cái màu hiển thị nó sáng hơn nha các bạn. Rồi thường là mình để 85-90. Nếu như muốn nó sáng sủa hơn. Còn muốn nó sáng nữa thì tốt nhất bạn thay đổi cái texture này. Rồi bây giờ bạn muốn nó tối hơn thì làm sao? Tối hơn thì bạn sử dụng cái pha màu này, tint color pha màu này, bạn kéo nó xuống xíu. Thì màu hiển thị nó sẽ tối hơn. Thấy nó tối hơn không? Màu hiển thị nó sẽ tối một xíu. Đó. Vật liệu gỗ hay là vật liệu khác cũng vậy. Bạn muốn sáng hơn hay bạn muốn tối hơn, dựa trên cái texture ban đầu của nó, thì bạn cứ làm như thế này. Rồi bây giờ bạn muốn pha màu cho nó hay sao? Cái này là mình làm cho nó sậm hơn nè. Bây giờ muốn pha màu á, thì mình cũng sử dụng cái tint color này thôi. Nó pha màu cho cái map này. Cái này nhớ kéo 100% nha, để nó dễ kiểm soát. Ví dụ mình sẽ màu xanh đi. Bây giờ mình phủ màu xanh cho nó, cho cái bức tường. Thì đơn giản vậy thôi, cực kỳ đơn giản. Cách làm cái tường đầu tiên mình chia sẻ là sử dụng một cái bộ map. Nó có cái map bản thân, cái map albedo với một cái map hay map là thường là bump hay là normal, để tạo ra cái dạng tường đầu tiên, cơ bản đầu tiên. Cái map albedo thì nó nên có cái bề mặt nó có những cái vết để làm cái định vị cho bạn UV mới được. Thì bạn dựa trên này thì không biết được là cái kích thước của tường, kích thước của cái map nó đã ổn chưa. Kích thước của map nó ổn chưa. Và khi kích thước map nó ổn rồi á, thì cái map normal á, thì nó cũng, khi bạn tích vào cái dấu tích này thì nó sẽ theo cái giá trị UV của cái map albedo này. Dù cái này 11 thì cái map normal này nó cũng là 11. Nhớ là tích vào cái dấu tích này nha các bạn. Nhớ tích vào cái dấu tích này. Rồi thì cái cách cơ bản là vậy thôi. Sử dụng map như thế nào, chỉnh cái thông số ra làm sao, lưu ý cái thông số phản xạ này từ khoảng hơn 50 cho tới 60 hơn. Tường thì nằm ở tường cái khoảng đấy. Rồi tăng cái độ sáng của tường như thế nào, giảm cái độ sáng của tường như thế nào, rồi pha màu cho tường như thế nào.
Đơn giản mà, cái gì đâu. Đây là cái cách đơn giản nhất mà mình hay dùng. Rồi, bây giờ mình sẽ nói cái cách làm cái loại tường thứ hai. Cách này là cái cách mà mình hay sử dụng nhất, và mình sử dụng cái cách này để thiết lập tường thôi. Chứ cái cách đầu tiên thì mỗi lần làm cái lần mà lót lại này kia nó hơi cực, và lại chỉnh màu chỉnh đồ, pha màu pha đồ nó hơi phức tạp. Bề mặt thì thực tế ra tường khi mình thiết kế mình cũng làm tường bề mặt nó đồng màu, nó trơn nhẵn, chứ cũng không có muốn bề mặt tường nó có những cái vết bẩn vết ố. Cũng có anh em nào thích diễn họa chuyên sâu làm những cái bức tường như vậy thì bình thường không có gì cả, nhưng mà thực tế thì mình vẫn làm những bức tường ở đồng màu là nhiều nhất, cho nên muốn làm nó setting cho nó nhanh nhất có thể. Đối với tường thì để mà setting tường nó nhanh làm như thế nào thì mình sử dụng cách 2 này. Đầu tiên bạn phải dựa vào cái file mà bạn đã thiết lập sẵn, bạn đã export ra sẵn này, rồi bạn import vào, sau đó bạn chỉnh nhanh nhất để cho nó làm được cái bức tường dạng tường nhanh nhất. Đầu tiên là mình cái tường này là màu trắng hoàn toàn nha, chưa làm gì hết. Mình mới có đổ màu trắng bình thường của vật liệu màu trắng thôi. Mình chuyển nó về màu trắng hoàn toàn, trong cái này là chưa thiết lập gì hết nha. Rồi bây giờ mình sử dụng cái file số 1 để mình lấy cái bề mặt của nó, import vào. Khi mình import vào thì bạn cũng phải nhớ là coi lại cái UV của nó nha. Coi lại cái UV của nó chuẩn thì mình mới nếu mà nó chưa chuẩn thì mình thay đổi, mình tăng giảm kích thước, tăng giảm kích thước của nó để cho nó cái UV của nó chuẩn. Sau khi bạn load vào thì bạn kéo cái này về không, cho nó sử dụng màu trắng hoàn toàn, sử dụng một màu của color thôi. Lúc đó là nó sẽ xóa gần như hoàn toàn những cái vết, những cái texture, những cái hình ảnh ở trên cái map của mình nha. Nó hoàn toàn là màu trắng hết. Nó chỉ sử dụng đúng cái bum của lúc này, thì cái bum của bề mặt nó vẫn sử dụng này, nó vẫn giữ nguyên cái bum này, nó vẫn giữ nguyên cái phản xạ của cái vật liệu đấy. Có nghĩa là phản xạ với cái tính chất của nó thì vẫn giữ nguyên, nhưng mà chỉ có cái map bề mặt của nó là mất đi. Nó chỉ giữ được cái UV bên file SketchUp thôi. Nhớ là phải giữ được cái UV và cho hai cái này nó đồng nhau nha. Nó theo cái UV của nó, theo cái kích thước của cái map albedo mới được. Tại vì mình UV dựa theo cái hiển thị của cái map này mà, cho nên mình phải giữ nguyên cái này. Sau khi kéo vào không, bây giờ nhiệm vụ còn lại là mình chỉnh màu cho nó thôi. Đơn giản là bạn cứ vào đây, sau đó bạn chỉnh, bạn cho nó màu gì cũng được. Ví dụ mình cho nó màu tím đi, cho nó màu xanh đi, xanh này nhìn nó quá, cho nó màu xanh này, cho nó màu xanh này. Rồi mình kéo nó nặng xuống. Rồi nhiệm vụ của mình bây giờ là chỉnh màu thôi, đơn giản vậy thôi. Load cái setting, cái thiết lập của cái vật liệu sẵn, kéo cái này về không, image fader về không, rồi chỉnh màu, tìm màu cho cái vật liệu mình cần làm. Chỉnh màu cho cái vật liệu mình nó cần làm. Rồi bây giờ mình kiểm tra này, bạn thấy không? Normal, bum bề mặt đầy đủ, phản xạ đầy đủ hết. Rồi ok, cách này là cái cách mình hay làm, và đơn giản nhất là mình làm cách này. Bình thường là mình làm đúng cách này. Tạo một cái vật liệu làm sẵn, kéo vào, kéo cái này về không, chỉnh màu vật liệu cho cái vật liệu của mình. Chọn chỉnh chỉ còn chỉnh màu thôi, còn mấy cái này là mình giữ nguyên. Rồi xong. Nhớ nha, cái cách này là cách sử dụng nha, cái này là cách hay làm nha. Mình chỉ cần làm đúng một lần cái file số 1 rồi mình sử dụng cho file số 2, đơn giản vậy thôi. Đơn giản vậy thôi. Bạn cứ làm tường, bạn cứ làm đúng cách này đi là đẹp mà. Cứ thiết lập ra một cái file, chọn tìm những cái map ok, thiết lập ra một cái file tường sẵn,
rồi sử dụng thôi. Cứ mỗi lần làm là cứ inbox vào ông xuôi đó là kéo giờ không, chỉnh màu vật liệu xanh đỏ tím vàng gì đó tùy, kéo màu vàng thì kéo, cho nó màu cam luôn đó, cho nó màu cam luôn, chan cháy luôn. Nói chứ để nó vào màu xanh đi, mình làm cái việc tiếp theo nữa. Rồi bây giờ mình nói tới cái chuyện là cái map bẩn, cái phản xạ nó không có đồng đều trên bề mặt thì mình làm như thế nào? Rồi cái này bây giờ mình cũng export nó ra ở cái file vật liệu tường 2. Thì mai mốt bạn sử dụng thì bạn kéo nó vào thôi, vật liệu tường 2 y chang vậy. Rồi bây giờ nếu như mà cái map bẩn, bạn muốn cái bề mặt của bạn phản xạ nó không có đồng đều thì như thế nào? Mình làm từng bước nha, Đầu tiên là sau khi mà bạn sử dụng cái này, bạn UV xong lúc này bạn phải tắt cái này đi, có nghĩa là bạn giữ nguyên cái kích thước bum normal đi, tắt đồng bộ đi. Rồi bước tiếp theo là bây giờ bạn lót cái map bẩn vào đây, bạn delete nó đi, mình lót cái map bẩn vào đây. Mình sử dụng cái map bẩn nó nhẹ thôi, giống như cái map này. Nó là cái map này. Bạn tìm cho mình những cái map bẩn nhẹ nhẹ một xíu, chứ đừng có tìm những cái map bẩn nó nặng. Nhẹ nhẹ thôi. Nhẹ thôi. Rồi mình lót cái map bẩn vào. Xong đó là bạn bắt đầu bạn coi cái UV của cái map bẩn này, kích thước nó đã đủ chưa. Mình thấy nó cũng hơi nhỏ, để mình tăng nó lên 2.500 đi. Rồi đó, 2.500 ok rồi đó. Mình thấy nó cái vết bẩn này nó cũng UV nó cũng ổn rồi. Rồi xong cái bước này, xong cái bước là đã UV cái map bẩn rồi. Bước tiếp theo là bạn sử dụng cái map Albedo làm cái map phản xạ luôn. Bạn chọn vô để sử dụng cái map này. Bạn nhớ là tích vào cái này để cho nó theo cái map phản xạ nha. Rồi cái bước tiếp theo bây giờ bạn đảo ngược map để bạn chọn cái vùng trắng thành cái vùng phản xạ nhiều hơn. Rồi ok. Thường sơn nước bây giờ bạn kéo nó phủ, bây giờ phải không? Tường nó rất là bóng. Khi mà bạn đảo ngược map xong tường nó rất là bóng. Đối với sơn nước, sau khi mình lót cái map bẩn vào đảo ngược map bạn chuyển cái này về 50 giùm mình. Nhớ là chọn những cái map bẩn nó dịu, nó nhẹ, chuyển cái về 50 giùm mình. 50 mà bạn cảm thấy nó bóng quá mà nó vẫn chưa thể hiện được cái độ phản xạ ít nhiều thì bạn giảm nó về 48. Thấy không? Rồi 48 là bắt đầu bạn thấy rồi đó. Thấy cái vết bẩn rồi đó. Nó có bẩn cái sơn này, chuyển nó về 47, giảm nó xuống xíu. Rồi đó, thấy không? Tường của mình nó sẽ bóng vừa vừa thôi, thì nó sẽ có những cái vệt loang lỗ, những cái vệt mà bẩn dơ bẩn như thế này của cái tường này đó. Nó sẽ, nếu bạn muốn mà nó xuất hiện thêm nữa thì bạn cứ giảm dần, nhưng mà bạn càng giảm thì cái độ bóng của tổng thể cái tường của bạn nó sẽ càng giảm. Nó càng giảm, cái độ bóng tổng thể nó sẽ giảm, nhưng mà những cái vết bẩn nó sẽ càng xuất hiện nhiều, nó lộ ra thêm, có nghĩa nó phân vùng giữa hai cái sáng tối này mà. Đó, thấy không? Nhưng mình để 46 thì nó bẩn nó rất là nhiều, cho nên là mình để 47 thôi. Thường là 47, 48, 49, 50 thôi. 47 mình thấy nó cũng rất là nhiều, mình để 48 này. 48 là mình nghĩ đẹp nhất. Rồi nó hồi lại 48 đó. Thấy không? Thường lâu lâu nó sẽ có những cái vết bẩn nhỏ dơ bẩn xíu. Thì đối với tường thì thường là mình cũng không có dùng map bẩn đâu. Mình để nó trơn một màu phản xạ kéo thông số của Enscape thôi,
Chẳng qua là mình làm để các bạn biết rằng cái cách mà sử dụng mát bẩn để mà làm tường bẩn thì nó như thế nào thôi, các bạn thấy không? Nó có những cái vệt bẩn nhẹ nhẹ này, thì cái đây cách là mình làm. Nhớ là sử dụng những cái mát bẩn nhẹ thôi, đừng có sử dụng những cái mát bẩn nặng. Ví dụ như thôi, thường là mình nói vậy thôi, sử dụng những cái mát bẩn nhẹ thôi, những bẩn nặng thì hạn chế, không có nên xài đối với tường. Đối với cái vật liệu khác á, kim loại thì được, chứ còn mà tường thì không nên. Nó có những cái vết bẩn nhẹ nhẹ nè, dịu nhẹ nè. Vậy thôi, đơn giản, gọn nhẹ, nhanh. Đây là cái cách mà mình thiết lập cho vật liệu của tường. Cái loại tường thứ hai mình thiết lập nhanh là nó sẽ như vậy, nó nhanh hơn cái số 1. Là đây là cái cách mà mình hay sử dụng và hay làm. Đó, cái buổi hay sử dụng hay làm nhất, cái buổi 14 này á, thì mình sẽ hướng dẫn làm vật liệu tường á. Phần 1 thì nó là hai cái dạng tường mà thông dụng nhất mà mình sử dụng, hầu như là mình sử dụng cái cách thứ hai để mình làm. Rồi phần 2 của vật liệu tường á, thì mình làm những cái loại vật liệu tường đặc thù hơn. Rồi, cảm ơn các bạn nha. Buổi 14 hôm nay kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Cái gì nhớ ủng hộ kênh giùm mình. Rồi, chào tạm biệt các bạn.